các bạn, hôm nay mình sẽ chỉ các bạn cách sử dụng một cái máy xung điện nhỏ chạy bằng pin. Đây là một cái phương pháp điều trị giảm đau tự nhiên, được sử dụng bởi hai dòng điện di chuyển qua lại trên da của mình. Cái cảm giác các bạn sẽ nghe là chạy ngứa rân rân. Nhưng mà trước khi sử dụng thì các bạn nên đọc những cái hướng dẫn trong cái hãng mà mình đặt mua. Thì những cái hướng dẫn trong này nó sẽ hướng dẫn các bạn là nên sử dụng như thế nào. Nhưng mà một điều chung với nhau là lúc nào các bạn nên sử dụng và lúc nào các bạn không nên sử dụng. Thì trước nhất cái điều cấm kỵ là mình sẽ đau vai trái và vai phải hoặc vai phải. Khi mà các bạn đau vai có thể do cổ, bả vai hay hoặc là bệnh tim thì các bạn nên đi chẩn đoán và coi cái nguyên nhân gây đau vai của mình như thế nào nhé. Thì trước nhất là những người bạn nào mà bị bệnh tim, đeo máy trợ tim hoặc thai khớp vai hoặc da của các bạn đang sưng tấy lên và bị tổn thương, các bạn không nên sử dụng. Và trong những trường hợp sau đây là các bạn không nên sử dụng là khi mình đi nằm ngủ, khi mình đang tắm trong cái bồn tắm, hay hoặc khi mình lái xe, hay hoặc là các bạn để bịch đá, hay hoặc là một cái máy niệm điện ở trên cái chỗ đau của các bạn mà khi các bạn đang dùng máy miếng dán này cũng không nên. Đầu tiên thì các bạn nên làm cách sử dụng là đầu tiên các bạn nên làm cho da của mình sạch và khô. Sau đó các bạn mới dán những cái miếng này. Nên nhớ là một sợi dây sẽ có hai miếng xung điện. Thường người ta nói là cộng với trừ, thì những cái điện này phải di chuyển qua lại. Thì khi các bạn đau thì các bạn nên để hai miếng này hai bên của chỗ các bạn đang bị đau. Không phải để hai miếng này trên chỗ các bạn đang bị đau, mà để các bạn đau điểm này thì các bạn phải để hai bên. Thì sẽ có hình hướng dẫn các bạn sau đó. Các bạn nên sử dụng thì khoảng từ 20 đến 30 phút mỗi một lần. Và các bạn nên có thể làm một ngày 2 lần. Nhưng mà khi các bạn dặn cái tốc độ, cái mạnh của nó, tăng cái mạnh của nó, thì các bạn nên nghe tự cái người bệnh nhân mà đang dán cái này nghe, chứ không phải người ngoài cho các bạn số mấy là các bạn nên làm số mấy, mà từ các bạn phải nghe. Mà theo Mai nghĩ thì các bạn nên chỉ nghe rần, máu chạy lưu thông, máu huyết lưu thông, chứ không phải là các bạn làm cho cái cơ bắp của các bạn co giật như thế này. Tại vì khi mình đau quá thì co giật, các bạn sẽ nghĩ rất là thích, nhưng mà thật ra không phải như vậy, mà mình chỉ nên đủ chạy máu lưu thông chỗ đang đau của các bạn thôi. Chúc các bạn thành công, và các bạn nên theo dõi những hình sau đây để chỉ cái cách dán cái chấm đỏ là chỗ đau và các bạn phải dán như thế nào. Chúc các bạn thành công. Khi các bạn bị đau trên đầu vai là cái chấm đỏ thì các bạn sẽ phải dán 4 miếng chung quanh của chỗ mình đang bị đau. Mình sẽ có 2 sợi xung điện là đỏ và đen, có nghĩa là cộng và trừ, thì các bạn phải dán đối diện với nhau. Đó là cách dán của đau bả vai ngay đây. Khi các bạn bị đau dưới bả vai là cái cánh tay thì các bạn có thể dán chỉ một sợi dây, có nghĩa là 2 miếng
dán đối diện với nhau. Đừng bao giờ dán trên cái chỗ bị đau mà phải dán ngoài cái chỗ bị đau để dòng điện chạy lên chạy xuống chỗ bị đau của các bạn. Khi các bạn biết đau bả vai mình từ cổ đi xuống bả vai, đây là 2 điểm đau của các bạn, thì các bạn phải dán một sợi dây phải ở chính giữa cột sống, có nghĩa là dưới vùng cổ. Khi các bạn bị đau ở giữa của cột sống thì các bạn phải dán hai bên. Đây là cách dán của các bạn cho bả vai và khi các bạn đau vai và đau cổ.